Chào mừng quý vị và các bạn đến với video phân tích kỹ thuật thị trường tài chính thế giới tuần 19 tháng 2. Nhân dịp năm mới, xin chúc cả nhà mình an khang thịnh vượng, tràn ngập yêu thương. Như thường lệ thì chúng ta sẽ đến với vàng. Vàng trong tuần vừa rồi đã giảm 0,55%. Giá vàng hiện tại đang là 2.013 đô. Nhìn vào biểu đồ thì chúng ta có thể thấy là trong 2 tuần vừa rồi, giá vàng đã có những cái biến động rất là mạnh. Chủ yếu là xu hướng giảm, nhưng mà ngay sau đó đã có những cái cú bật lên cũng rất là mạnh mẽ. Vậy là sau khi chúng ta phải cắt lỗ vàng thì giá vàng lại giảm, chạm vào cái điểm giá mục tiêu của chúng ta là 1988. Vâng, thị trường mà, biết làm sao được, chúng ta phải chấp nhận điều đó thôi. Và với cái giá vàng hiện tại đang nằm ở giữa hai cái vùng cản mạnh, chính là hai cái đường màu vàng 1988 và 2040, thì tốt nhất là chúng ta không nên làm gì cả. Nếu mà ai đã có cái lệnh mua ở ngưỡng 1988 thì đương nhiên chúng ta vẫn tiếp tục giữ thôi. Và chiến lược của chúng ta trong tuần sau đó chính là chờ giá vàng lên tới cái ngưỡng 2040, rồi xem có những cái tín hiệu đảo chiều nó hay không. Tất nhiên là đảo chiều đi xuống, rồi chúng ta sẽ làm thêm một cái lệnh short nữa. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cả hợp đồng tương lai của đồng. Giá đồng hiện tại đang là 3,8 đô, tăng 4,26% so với tuần trước. Ở trên khung nến tuần thì chúng ta thấy rằng cái tuần vừa rồi đó chính là một cái cây nến mang tín hiệu đảo chiều đi lên. Và nó xuất hiện ở ngay cái đường trendline giảm màu vàng ở đây. Như vậy là đã backtest thành công. Cái tỷ lệ mà giá đồng trong thời gian tới tăng sẽ rất là cao. Khung tuần thì là như vậy. Khi mà chúng ta chuyển sang khung ngày thì để có thể tăng được ở một cái mức giá cao hơn thì đồng sẽ phải gặp một cái ngưỡng cản rất là mạnh. Đó chính là cái ngưỡng 3.93. Và đương nhiên kế hoạch của chúng ta trong tuần tới đó chính là xem đồng sẽ phản ứng như thế nào. Có tín hiệu đảo chiều đi xuống hay không, hay là cứ như vậy mà bứt phá. Giá dầu hiện tại đang là 78,235 đô, tăng 7,87% so với tuần trước. Trong 3 tuần trở lại đây thì giá dầu đều đang có những cái biến động cực kỳ mạnh. Xét về nến tuần thì chúng ta đã có cái xác nhận đảo chiều đi lên rồi. Đó là cả một cái cụm nến trong một khoảng thời gian dài. Rồi với khung nến ngày thì sao? Với khung nến ngày thì rõ ràng là cái đà tăng nó vẫn còn. Chưa có bất kỳ một cái tín hiệu đảo chiều đi xuống nào cả. Thế nên là cái tỷ lệ khá cao là trong cái đợt sóng này giá dầu sẽ tiếp tục tăng. Hợp đồng tương lai của đậu tương đang có giá là 1.176 đô, giảm 0,61% so với tuần trước. Cây nến tuần vừa rồi là một cây nến doji. Nó thể hiện sự cân bằng giữa phe mua và phe bán ở ngay cái ngưỡng cản rất mạnh của chúng ta. Đó chính là cái ngưỡng 1.180. Như vậy là chúng ta đang có một cái tín hiệu nho nhỏ cho thấy là cái xu hướng giảm trước đó đang bị suy yếu. Với cái biểu đồ hiện tại mà chúng ta đang thấy thì giá đậu tương nó giống như là test lại cái ngưỡng 1.180 hơn là một cái tín hiệu đảo chiều đi lên. Như vậy cái tỷ lệ trong thời gian tới đậu tương giảm nó vẫn khá là cao. Giá Bitcoin tại thời điểm mà tôi ghi hình đang là 51.774 đô. So với cả tuần trước thì đang tăng 7,12%. Còn so với tuần trước Tết thì tăng tới hơn 20%. Đây là những cái biến động rất mạnh trong cái khoảng thời gian gần đây. Ok, đến thời điểm này thì cái khung màu vàng tôi bỏ đi được rồi. Khi mà chúng ta chuyển sang khung nến ngày thì có thể thấy rằng cái lực tăng của Bitcoin nó vẫn rất mạnh. Tín hiệu đảo chiều chưa hề có. Nhưng để mua thì chắc chắn là không rồi. Bởi vì chúng ta mua ở thời điểm này thực sự nó quá mạo hiểm. Chúng ta sẽ cần chờ Bitcoin giảm xuống tới cái vùng giá thấp hơn thì khi đấy chúng ta mua nó sẽ an toàn hơn rất nhiều. Tỷ giá của cái cặp Euro USD đang là 1,07 đô, giảm 0,08% so với tuần trước. Mức giá đóng cửa thì so với tuần trước, thậm chí là tuần trước Tết thì nó cũng không đáng bao nhiêu cả. Thế nhưng chúng ta thấy rằng cái bóng nến ở phía dưới nó khá là dài. Và hai cái cây nến tuần gần đây nhất đều là hai cây pin 3 có tín hiệu đảo chiều đi lên. Ok, như vậy là cái lệnh short của chúng ta trong nhiều tuần vừa rồi chúng ta chốt được rồi. Khi mà chuyển sang khung nến ngày thì khung nến ngày lại chưa hề có bất kể một cái tín hiệu đảo chiều đi lên nào nó thực sự tin cậy cả. Nên chúng ta có thể là chốt cái lệnh short nhưng chúng ta chưa có một lệnh mua nào hết. Cặp EU chúng ta vẫn tiếp tục quan sát. Tỷ giá của bảng Anh đô la Mỹ đang là 1,26 đô, giảm 0,23% so với tuần trước. Và cũng tương tự như là cặp EU thì chúng ta cũng đang có hai cái cây nến gần đây nhất đều có cái bóng nến ở phía dưới khá là dài. Khi mà chúng ta chuyển sang khung nến ngày thì tình hình khá là 50-50. Cái thứ nhất đó chính là giá hiện tại nó vẫn giống như là đang backtest lại cái ngưỡng cản cũ, đó chính là cái vùng 1,26. Thế nhưng đồng thời nó cũng đang có những cái tín hiệu đảo chiều đi lên. Mặc dù những cái tín hiệu này nó chỉ là tín hiệu yếu thôi.
Thế nhưng nó lại diễn ra ở cái đường EMA 100 màu trắng ở ngay dưới thôi. Vào thời điểm này thì tôi sẽ xóa cái ô màu cam ở đây để mọi người có thể nhìn rõ hơn hai cái ngưỡng mới mà chúng ta phải quan tâm. Đó chính là cái ngưỡng hỗ trợ phía dưới 1.253 và cái ngưỡng kháng cự phía trên 1.265. Đây chính là hai cái ngưỡng để chúng ta quyết định là long hay là short. Phá ngưỡng trên thì chúng ta long, phá cạnh dưới thì chúng ta short. Tỷ giá của Yên Nhật và đô la Mỹ đang là 150, tăng 0,64% so với tuần trước. Trước Tết thì cặp Uzi khá giống với vàng, đó là đều bị dính stop loss. Chỉ có một cái điều khác là Uzi chúng ta tiếp tục vào thêm một cái lệnh long, lệnh mua. Thì tới thời điểm hiện tại chúng ta đang có lãi. Khi mà chuyển sang khung đến ngày thì chúng ta chưa có bất kể cái tín hiệu nào khiến cho chúng ta phải lo lắng cho cái xu hướng tăng cả. Cái tỷ lệ mà chúng ta có tiếp lợi nhuận khá là cao. Thế nên là cái kèo này chúng ta tiếp tục giữ nhá. Và đến bây giờ thì mọi người hãy rời stop loss đến cái điểm vào lệnh, hoặc là một cái điểm mang cái lợi nhuận dương nào đó mà mọi người thấy vừa ý. Như vậy chắc chắn chúng ta sẽ không bị lỗ ở cái kèo này. Và Uzi cũng chính là cái mã cuối cùng trong video tuần này. Mọi người hãy like, share, đăng ký để ủng hộ team nhé. Chúc cả nhà mình sang tuần sau giao dịch thật là tốt. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye.